Màn công khai đẹp nhất của Hứa Khải và Đàm Tùng Vận khi một câu chuyện tình làm bùng nổ cả cộng đồng mạng trong thế giới giải trí, nơi mọi cảm xúc đều có thể trở thành tiêu đề, mọi mối quan hệ đều có thể bị nghi ngờ và mọi khoảnh khắc đều có thể bị diễn giải theo hàng trăm cách khác nhau, thì một lời công khai tình cảm đôi khi không chỉ là chuyện của hai người, nó trở thành câu chuyện của hàng triệu người, và khoảnh khắc Hứa Khải nắm tay Đàm Tùng Vận trước toàn bộ truyền thông, không phải là một tin nóng bình thường, đó là một khoảnh khắc lịch sử cảm xúc trong giới giải trí. Việc công khai tình cảm không phải là điều hiếm. Có những cặp đôi chọn cách đăng bài xác nhận, có những người chọn chụp ảnh cùng nhau, có những người chọn trả lời thẳng trong phỏng vấn, nhưng Hứa Khải và Đàm Tùng Vận lại chọn một cách hoàn toàn khác. Họ không công bố, họ thể hiện khoảnh khắc đó không có dấu hiệu chuẩn bị, không có lời dẫn dắt, không có chiến lược truyền thông, chỉ là một câu hỏi, một khoảng lặng và một cái nắm tay. Chính sự tự nhiên đó khiến nó trở nên chân thật đến mức không ai có thể nghi ngờ. Khi Hứa Khải nói chúng tôi không bắt đầu từ bộ phim này, và Đàm Tùng Vận đáp lại em không muốn lạc mất anh nữa, không có từ yêu, không có từ hẹn hò, nhưng lại khiến hàng triệu người tin rằng đây là tình yêu thật. Điều khiến màn công khai này đặc biệt không chỉ nằm ở khoảnh khắc, mà nằm ở hành trình trước đó, những lần gặp rồi xa, những ánh mắt không nói thành lời, những tin đồn không được xác nhận và một khoảng thời gian dài im lặng, tất cả tạo nên một nền tảng cảm xúc, để khi họ nắm tay nhau, nó không phải là bắt đầu, mà là hoàn thành một vòng tròn. Ngay sau khoảnh khắc công khai, mạng xã hội gần như đóng băng trong vài giây, rồi sau đó bùng nổ. Chỉ trong vòng vài phút, video đạt hàng triệu lượt xem, tên của Hứa Khải và Đàm Tùng Vận chiếm toàn bộ bảng tìm kiếm, các nền tảng tràn ngập bài viết, clip cắt ghép, phân tích, không ai bảo ai, nhưng tất cả đều nói về cùng một điều hiếm thấy nhất là phản ứng đồng loạt, không tranh cãi, không chia rẽ, chỉ có sự xúc động, sự nhẹ nhõm và một cảm giác như chứng kiến điều gì đó rất thật. Một bình luận nổi bật, đây không phải là chuyện của người nổi tiếng, mà là câu chuyện của những người từng bỏ lỡ nhau, bởi vì câu chuyện của họ không xa lạ, ai cũng từng lỡ một người, nhớ một người, hoặc tự hỏi nếu ngày đó khác đi thì sao, và khi nhìn họ, người ta thấy một khả năng rằng có những điều tưởng đã qua vẫn có thể quay lại. Sau làn sóng cảm xúc ban đầu, truyền thông bắt đầu nhìn nhận câu chuyện theo một cách sâu hơn. Các bài viết không chỉ nói về ai yêu ai, mà bắt đầu phân tích hành trình của họ, sự im lặng kéo dài và khoảnh khắc lựa chọn công khai. Họ gọi đó là một câu chuyện tình trưởng thành trong một môi trường mà mọi thứ đều bị soi xét. Việc nắm tay ai đó trước công chúng không phải là điều đơn giản, nhưng Hứa Khải đã làm điều đó, không do dự, không né tránh, và Đàm Tùng Vận cũng không rút tay lại. Đó không chỉ là tình yêu, đó là sự lựa chọn, không phải vì họ nổi tiếng, không phải vì họ đẹp, mà vì câu chuyện của họ có thật trong cảm xúc. Họ không đến với nhau ngay từ đầu, không có hành trình suôn sẻ, nhưng chính những lần lỡ nhau lại khiến lần gặp lại trở nên đáng giá. Có những thứ sẽ phai nhạt theo năm tháng, nhưng cũng có những thứ càng để lâu, càng sâu. Câu chuyện của Hứa Khải và Đàm Tùng Vận là minh chứng cho điều đó. Khoảnh khắc công khai không phải là lúc họ bắt đầu yêu, mà là lúc họ chọn yêu một cách công khai. Kết, một cái nắm tay, một câu chuyện đi vào ký ức của cả cộng đồng. Trong hàng ngàn câu chuyện tình mỗi năm của giới giải trí, có rất ít câu chuyện khiến người ta nhớ lâu, nhưng câu chuyện của Hứa Khải và Đàm Tùng Vận không chỉ được nhớ mà còn được cảm nhận, bởi vì đó không chỉ là một màn công khai, đó là khoảnh khắc hai con người sau rất nhiều lần lạc mất cuối cùng cũng dám nắm tay nhau trước cả thế giới. Và có lẽ điều khiến nó trở nên đẹp nhất không phải là vì nó hoàn hảo, mà là vì nó đủ gật để khiến cả cộng đồng mạng tin vào tình yêu một lần nữa. Khoảnh khắc nắm tay trước toàn mạng đã khiến hàng triệu người xúc động, nhưng cũng từ giây phút đó, tình yêu của họ không còn thuộc về riêng họ nữa. Sau khi công khai, từng chi tiết nhỏ trong cuộc sống của Hứa Khải và Đàm Tùng Vận đều trở thành chủ đề bàn luận. Một ánh nhìn trong sự kiện, họ đang hạnh phúc hay có vấn đề? Một lần không đứng cạnh nhau, có phải họ đang cãi nhau? Một bài đăng không nhắc đến đối phương, tình cảm đang rạn nứt, không còn khoảng riêng, không còn chỉ là một ngày bình thường, mọi thứ đều có thể bị phóng đại. Công chúng không chỉ muốn họ yêu nhau, mà muốn họ yêu theo cách mà mọi người tưởng tượng, luôn hạnh phúc, luôn ngọt ngào, luôn hoàn hảo, nhưng thực tế không có tình yêu nào như vậy, và chính điều đó tạo nên một áp lực rất lớn. Không phải ai cũng ủng hộ, có những người nghi ngờ đây có phải là chiêu PR, liệu tình cảm này có thật sự lâu dài, họ có đang tận dụng nhau để tăng độ nổi tiếng. Những lời nói đó không phải lúc nào cũng lớn, nhưng khi lặp lại nhiều lần, nó trở thành một tiếng ồn khó bỏ qua. Đàm Tùng Vận từng im lặng đọc những bình luận đó, cô không phản ứng, nhưng trong lòng không phải không bị chạm đến. Còn Hứa Khải, dù luôn tỏ ra bình tĩnh, nhưng anh bắt đầu chú ý nhiều hơn đến cách họ xuất hiện cùng nhau. Không phải vì anh muốn, mà vì anh không muốn cô phải chịu thêm áp lực. Yêu trong im lặng đã khó, yêu trước hàng triệu người còn khó hơn. Trước đây, họ có thể gặp nhau bất cứ lúc nào, không cần suy nghĩ, không cần lo lắng, nhưng bây giờ đi ăn phải chọn nơi kín đáo, đi dạo phải tránh ống kính, gặp nhau phải cân nhắc thời điểm. Tình yêu không thay đổi, nhưng cách họ thể hiện buộc phải thay đổi. Có những ngày họ bận rộn,
không liên lạc nhiều, nhưng bên ngoài lại xuất hiện tin đồn họ đang lạnh nhạt, họ có dấu hiệu chia tay, những điều không thật lại trở thành áp lực thật. Có những lúc họ phải ngồi lại với nhau và hỏi, chúng ta ổn, đúng không? Công chúng nhìn thấy một cặp đôi đẹp, hoàn hảo, an ý, nhưng phía sau đó, họ vẫn là hai con người bình thường, có lúc mệt mỏi, có lúc im lặng, có lúc không hiểu nhau, và đôi khi, chính khoảng cách giữa hình ảnh và thực tế lại khiến họ cảm thấy áp lực nhất. Không phải chỉ một lần công khai là đủ, sau đó, mỗi ngày đều là một lựa chọn, tiếp tục nắm tay nhau, hay buông ra, tin tưởng nhau, hay để những lời ngoài kia ảnh hưởng, ở lại, hay rời đi, và điều khó nhất là không ai có thể quyết định thay họ, dù có áp lực, có hiểu lầm, có những ngày mệt mỏi. Hứa Khải và Đàm Tùng Vận vẫn không buông tay, thay vì im lặng như trước đây, họ bắt đầu chia sẻ nhiều hơn. Hôm nay em thấy thế nào, anh có ổn không? Những câu hỏi đơn giản, nhưng giúp họ không lạc mất nhau giữa hàng triệu tiếng nói khác. Không phải mọi bình luận đều cần phản hồi, không phải mọi tin đồn đều cần giải thích, có những điều chỉ cần biết trong lòng là đủ. Khi mọi thứ trở nên quá phức tạp, họ quay về câu hỏi đơn giản nhất, chúng ta có còn muốn ở bên nhau không? Và câu trả lời vẫn là có. Kết, khi tình yêu không chỉ cần dũng cảm bắt đầu, mà còn cần dũng cảm tiếp tục. Công khai tình cảm là một khoảnh khắc, nhưng giữ được tình cảm là cả một hành trình dài. Câu chuyện của Hứa Khải và Đàm Tùng Vận không dừng lại ở cái nắm tay trước công chúng. Nó tiếp tục trong những ngày bình thường, những áp lực vô hình và những lần họ chọn ở lại, dù có thể rời đi, bởi vì tình yêu đẹp nhất không phải là khi được cả thế giới chúc phúc, mà là khi, giữa cả thế giới ồn ào ấy, họ vẫn chọn nắm tay nhau, thật chặt. Sau những tháng ngày đối mặt với áp lực dư luận, những lời đồn đoán và cả những khoảnh khắc tưởng chừng mệt mỏi nhất, họ vẫn ở bên nhau, không ồn ào, không phô trương, không có một buổi họp báo lớn, không có một chiến dịch truyền thông, chỉ là một buổi sáng rất bình thường. Đàm Tùng Vận đăng một bức ảnh đơn giản, hai bàn tay nắm chặt một chiếc nhẫn nhẹ nhàng trên ngón áp út, ánh nắng chiếu qua khe cửa, không chú thích dài dòng, chỉ có một câu cuối cùng, chúng ta đã không lạc mất nhau nữa. Vài phút sau, Hứa Khải chia sẻ lại, thêm một câu, lần này là mãi mãi, không cần xác nhận, không cần giải thích, cả thế giới đã hiểu. Đám cưới của họ không diễn ra trong ánh đèn sân khấu rực rỡ, mà ở một nơi yên tĩnh, riêng tư, chỉ có gia đình, những người bạn thân thiết và những người thật sự quan trọng. Không có hàng trăm máy quay, không có những tiêu đề giật gân, nhưng có một điều mà không phải đám cưới nào cũng có, một hành trình đủ dài để khiến khoảnh khắc này trở nên thiêng liêng. Khi Hứa Khải nhìn Đàm Tùng Vận trong bộ váy cưới, anh không chỉ thấy cô của hiện tại, anh thấy cô gái năm xưa, những lần lạc mất, những lần gặp lại và tất cả những gì họ đã đi qua. Còn cô, khi nắm tay anh, cô không còn lo lắng, không còn sợ hãi, bởi vì lần này, cô biết anh sẽ không buông tay nữa. Sau đám cưới, họ dần rút khỏi những ồn ào không cần thiết, không phải biến mất mà là chọn cách sống chậm lại. Họ vẫn làm việc, vẫn xuất hiện, nhưng không còn cố gắng chứng minh điều gì với thế giới. Những ngày rất bình thường, cùng nhau ăn sáng, cùng nhau đi dạo, cùng nhau im lặng, không cần những khoảnh khắc lớn, chỉ cần những điều nhỏ, nhưng có nhau. Nhiều năm sau, trong một buổi phỏng vấn hiếm hoi, Hứa Khải được hỏi, điều gì khiến anh chắc chắn rằng đó là cô ấy? Anh không suy nghĩ lâu, chỉ trả lời, vì dù đi bao xa, tôi vẫn quay về chỗ cô ấy. Còn Đàm Tùng Vận, khi được hỏi, điều gì khiến cô quyết định ở lại? Cô mỉm cười, vì anh ấy chưa từng thật sự rời đi. Kết, một tình yêu không hoàn hảo, nhưng trọn vẹn. Câu chuyện của Hứa Khải và Đàm Tùng Vận không phải là một câu chuyện cổ tích. Họ đã lạc mất nhau, nghi ngờ nhau và từng đứng trước khả năng rời xa, nhưng cuối cùng họ vẫn chọn quay về, bởi vì có những tình yêu không cần hoàn hảo, chỉ cần đủ sâu để vượt qua tất cả. Và có lẽ điều khiến cái kết này trở nên đẹp nhất không phải là một đám cưới, một lời công khai hay một khoảnh khắc bùng nổ, mà là một điều rất đơn giản. Sau tất cả, họ vẫn ở đây, cạnh nhau, bình yên.